đi như ai cắt từng khúc ruột này. Ra này em vẫn đem vào nhỉ? Gì cũng chơi bảo em làm gì nhỉ? À không phải. Làm cái gì cơ? Anh hẹn xong rồi hôm sau anh anh đi đâu ấy nhớ? Còn một cái nữa. Lần trước em không nhớ. Anh bảo ông anh đi ngang đi. À. Quả lốp, cũng quả lốp. Con đấy về sau sơn lại chạy sang sơn xử lý. Thôi kệ thì rồi. Ở đây vật liệu xây dựng không? Quay, Không bán đâu. gào chạy gió lắm luôn. Ui dồi ôi. Ủa không em? Chặt cho phải. Em đọc bị ngay giá 250. Con của để chính phép như rồi. Tí thì thoải mái rồi. Đầu năm đến cuối năm mới lấy kìa. Làm như thế. Cố xong chưa? Hả? Cố xong bảo là chỉ sợ máy ấy. Phải cái. Phải rồi phải. Nhưng mà may không sao. Bán mệt lắm nhỉ? Nào. Vẫn làm lại á? Thử khe vẫn được đi không? Năm nay không chơi trò mèo nữa. Chơi sớm. Ném lên. Một, hai, ba. Chẳng có quen à? Hôm qua mình thay cái tổng phôn. Tổng phôn thực hay. Rất là chịu. Từ khi cái lúc mình đã đường là phải chịu. Cái bây giờ chẳng qua lúc đấy mình cũng chưa cần việc.
Hơi hát. Mùng 6 khai xuân nếu mùng 8 con anh vừa nghỉ gọi chú thôi không vào tối làm vài chén chả đi đâu. Hôm nay đi đông ấy. Mùng 8 á. Là đi bay. Nào mình quay lại. Đấy mà hơn cho nó ghép mình như sao. Hôm đấy. Mấy bọn nào qua nào có là làm bữa nữa. Thích nào? Thịnh nhà cái gì? Bọn này mấy anh em này chơi với nhau. Từ từ này. Mấy anh em coi đầu cuối năm tới ngoái đấy gọi bọn em vào bọn anh uống rượu nó từ quê chó anh Biết, mấy bọn định uống rượu nó khó cơ. không hỏi sao bố toàn những thằng gọi là đồ mô đấy anh có bao giờ mở đấy thằng hoàng nát Không có đâu. có vẫn có Cuối năm không có đâu. ở trên còn những cái trên có mà chẳng qua xa có trừ như rồi Lại lắm điều này. uống rượu chấm bay ở trên tin Một bác cháu chạy 3 cái đầu vậy nhá. Nhà em bảo anh nhà đấy ở nó không để biển đâu. Nó ở ngay chỗ cây 16 ấy đi đổ nó lên con tên một gái đúng không? ừ. Tổng đi xe con anh chả tổng đi xe tải. Sao có gì nữa? Biết anh mà. Thế bảo, từ từ bạn hát rồi. Mình phải xây xong nó hỗ trợ chơi. Hả? Mình phải xây xong nó hỗ trợ. Đúng rồi, cây xong nó hỗ trợ. Xây xong nó nghiệm thu.
chết rồi biết rồi. Hôm bảo riêng tới thì chú trở vào trong nhà anh 2 ngày thế. Con này đây, con này hôm cắm ở tấm đã đi chỉ lý cả. Con này cũng một lần cắm ở tấm. Lần đấy cũng là lần cuối cùng con này không bao giờ đi. Nhưng nó sạt sẹo nó ghê lắm anh ạ. Đặt xong là lốp mình yếu ấy, đi chọn đó từ Nguy hiểm. Không đổi nhá. bữa giỏi lắm em ăn của vùng. Nếu từ ngày xưa rồi, không bao giờ thay đổi rồi. Đó là cái bản chất. Đó là đúng là cái bản chất đấy, không thay đổi được. Không muốn thay đổi cũng không thể. Anh nhìn thấy cái mặt bạn á? Anh nhìn thấy mặt bạn đây gì? Có đây em biết đâu ấy. Hình như là cái có cái không rồi. Có cái có cái không này chứ không phải cái nào có. Rồi. Đảm bảo lúc mình làm biết các thứ này kia nó đỡ vất. Em bơm hết là 9 phần vì nó còn dẻo xe. Cảm giác đi nó sướng hơn. Anh còn lốp này còn tiếp. Xin lỗi. Giờ mới được ấy. Được không? Có hôm anh về. Lột dẹp không chắc chắn như vất vả lắm. Ấy sao? Không có gì à? Thế bảo đầu xuân năm mới này chuẩn bị ấy. Lên công ty bây giờ các bạn lên là để báo lên đỏ báo công ty nó dễ. Để lấy tiền rút tiền nó dễ. Tất nhiên. Không hơn mấy đâu ra. Hơn đây. Còn người bảo không hơn mấy đâu. Nó ít tiền anh ạ. Nói chung là giảm được bao nhiêu phần trăm ấy. Mới lại là rút đơn nó dễ. Lấy tiền dễ. Đỡ lòng. Bà luôn. Anh từ hôm 4 đến hôm 6. Hôm 6 anh mới tỉnh. À từ hôm 1 đến. Ngon lắm anh ạ. Nó siêu nhanh. Ok.
Tôi Chị Tấm. theo mưa gió anh em nhập tí nhé. Em bố trí ra ngồi. Ra đây á. Chúng giống xà lách ngon lắm. Ngọc gì? Mà tính rồi. Chạy không? Càng chết. Em thấy nó đi đây này xe à, em thấy con xe em thấy xe được. Lái xe là chắc rồi.